Muốn về bên mẹ, mẹ yêu ơi. Kể mẹ nghe chuyện đất người xứ lạ. Nắm bàn tay hao gầy mà êm ả. Hơi ấm nồng trong giấc ngủ hay mơ. Ta muốn về tìm ký ức tuổi thơ. Theo chân mẹ giữa cánh đồng rực nắng. Chiều tháng năm lúa trở màu vàng óng. Phiên chợ tàn quẳng gánh mẹ bồng con. Ta nghêu ngao như những chú chim non. Đâu biết mẹ tìm miếng cơm manh áo. Những chiều mưa nghe tin đài báo bão. Gánh nặng lòng con tựa cửa đợi mong. Chốn thị thành ta đã sống bao năm. Ánh hào quang che mờ miền tăm tối. Vì say mê nên thành người nông nổi. Tóc bạc màu ta mới kịp nhận ra. Muốn tạm biệt cuộc sống ở phồn hoa. Về bên mẹ bên mái nhà xưa ấy. Mâm cơm chiều còn vương mùi dạ cháy. Mùi quê hương nuôi khôn lớn thành người. Ta muốn về tìm nơi mẹ niềm vui. Tìm nụ cười người mẹ hiền yêu dấu. Thèm kỷ niệm của thời còn thơ ấu. Tiếng nôi đưa kéo kẹt giữa trưa hè.